Dạ, để tiếp tục chương trình. Đôi song ca tình nhân sân khấu, truyền nhân nữ nghệ sĩ ưu tú Thanh Kim Huệ và chàng hot boy xứ Dừa Đông Nguyên. Sân khấu hả? Alo, dạ, con quay trở lại thì tin gửi tới tất cả bà con nơi đây để chờ cúng khuya, bà con cũng ngồi thật sự. Bà con là những vị ân nhân của tất cả anh chị em nghệ sĩ, một lần nữa nhận cái cúi đầu của con nha bà con Phước Tân ơi. Dạ, kính ơn bà con mình nhiều lắm. Và bài tân cổ đầu tiên hai anh em sẽ hát song ca gửi tới bà con, bài tân cổ cũng rất là vui tươi, được mang tên Điểm Hẹn Quê Hương. Tin mời bà con cùng thưởng thức. Đò ơi, cô lái đò ơi. Dạ ơi. Ai kêu đò có em tiếng, ai tiếng ai kêu đò. Chờ em sẽ nhịp đưa đò sang bên, dòng nước tung măng ánh trăng mơ mộng, thương bóng hình nghiêng nghiêng cô lái đò sang sông. Ơi đò ơi đò, đò ơi rẽ nước nhăn đò anh sang bờ, đò đang che nhịp sẽ chiều sang bên, cành lá tôn cao như dây tay kêu gọi. Ơi đò, đò ơi ơi đò, chờ có em gió vẫn xanh đậm thước tha, nay bình yên những tay chèo. Hỡi người chiến sĩ năm xưa có nhớ hay không, ngày em tiễn anh lên đường ra phía trước, nơi biên giới mù tan giữ yên bình cho đất nước. Nay anh trở về đây với người con gái năm xưa đang đón đợi anh ơi. Việc thù thay cho lời hẹn phải không em? Đón đời anh về đâu chỉ có riêng em, mà bên nước dòng sông cũng mong chờ anh trở lại. Anh có thấy không vườn cây sai trái và đồng lúa reo vui đón mừng người trai năm cũ? Đợi anh đó hả? Em đợi anh mà đâu có kịp hẹn hò gì đâu, anh cứ đợi hoài vậy đó. Anh là người trai năm cô, qua biết bao mùa trăng anh về nơi đây. Về nơi đây với mái tranh kia luôn đón đợi anh về. Ánh trăng dần soi mơ mộng, đợi người về mà chẳng thấy đâu. Ai biết chẳng chờ chẳng đợi, chẳng có phải là người đâu mà đời chẳng chỉ nhớ mong. Trăng không phải là người mà trăng biết chờ biết đợi, vậy hỏi cô lái đò có chờ đợi ai không? Vậy em có chờ đợi ai không? À thôi, xin mời anh sang sông. Rồi, anh sẽ sang sông. Đưa đò, đưa bộ đội qua sông, nhưng anh biết rồi
sao em? Bây giờ sang sông nha. Rồi, em hãy đưa anh sang sông để thăm bà con Phước Tân em. Dạ. Đừng đùa vui làm em bối rối. Thôi hai sang sông. Anh chiều với em được không? Có sao đâu mời anh xuống chúng ta cùng. Vừa gặp bên Vinh mời anh theo. Gió đưa mái tóc dần bay. Con đò có bên nhớ ngày tiễn đưa. Dạ, xin cảm ơn những tràng pháo tay của bà con đã thương ủng hộ cho hai đứa. Xin cảm ơn bà con mình nhiều lắm ha. Cảm ơn hai em rất nhiều. Mặc dù đây là một bài hát hai em mới vừa ráp thôi, biết chắc là bà con nào thuộc bài hát này cũng có điều gì sơ suất, mong bà con bỏ qua cho.